thử thách nằm trên xuồng 6 ngày 6 đêm cho nó trôi theo, đi đâu thì trôi, nó trôi tới nhà của con ghệ để thử coi con ghệ nó có vớt lên không. Nếu không vớt thì mình tiếp tục mình trôi nữa. Thử thách 6 ngày 6 đêm trôi tới nhà con ghệ, get go. Thử thách khất dị, không xúc miệng 6 ngày 6 đêm, đi giao tiếp với bạn bè. Vợ kêu anh ơi, xúc miệng đi, rồi đi giao tiếp với bạn bè sẽ thơm tho. Mình dứt khoát không xúc miệng à không. Chốt một câu con dần à, không bao giờ xúc miệng 6 ngày 6 đêm. Get go. Thử thách nằm lên chuồng bò 6 ngày 6 đêm. Vợ kêu anh ơi vô đi em năn nỉ đó, mình dứt khoát không vô, mình nói no baby. Thử thách 6 ngày 6 đêm trên chuồng bò, get go. Thử thách nằm trên niệm 6 ngày 6 đêm, mặc tình cho nó trôi đi đâu thì trôi, cho dù nắng mưa cũng không nản, get go. Thử thách nằm ngủ 6 ngày 6 đêm dưới nước, vợ kêu không lên, get go. Đứng dưới trời mưa 6 ngày 6 đêm, dù cho trời sấm sét cũng không vô. Vợ kêu anh ơi vô đi, em có cô bạn gửi chơi đẹp lắm, cũng không vô, dứt khoát không vô, không vô 6 ngày 6 đêm, chết luôn. Thử thách trồng chuối 6 ngày 6 đêm, chết luôn. Thử thách nằm 6 ngày 6 đêm ngang cầu tiêu, get go.